ได้
Thôi. Ô quả. Mua con gà lấy chân khoai con gà. Mấy nay nghỉ nhà 1-2 hôm, giờ lâu lâu về nghỉ quán. Chuối à? Bớt cho hỏa thì được xin hỏa. Biết mình đâu. Chuối Đấy này nào. Này nào. chuối mấy hôm nay hết ăn à? Chuối mấy hôm nay Chọn đi. Hai bên đi hơi mắc thì tinh thì chọn này. Đây lấy này.
này. Bọn em thích quả 7 đó. Lấy này lấy 2 này đi. Này. Lấy mấy này và ăn với già ngon lắm. Này lấy 2 3 hôm mà chín. Thôi được rồi, lấy 2 này. Của mày chọn hộ mày ha. Không nên đâu rồi. Anh ơi, có 2 tờ 19 tuổi không anh? Chưa của em ơi. 31 đi em ơi. Một tôi lấy 30. Nào để cho một chút. Đỏ này bảo đỏ trắng rồi. Thế mà bà mới bảo nhìn cái vỏ nó như là trắng rồi đó. Còn con bán cái tay người ta nhân bỏ nó khác tay. Nó bảo con lên con dạo của sư ấy, con chả khóc. Để ra mà nói thêm tí nữa là bảo nhiều người khóc nữa. Nó nói hơi ít. Kiểu cực quá nó nói được cái gì ạ. Đấy. Có con gái sướng thế tâm lý. Yeah. Có con trai có thế đâu. Tuấn bảo con bảo là Còn đấy á, nghĩa là bảo là này sinh nhật của bà thế là mua các thứ tặng xin tiền là ba thế á? ba cho con xin tiền làm gì, bà cứ cho con xin thế là bảo là một quả Đấy. và tận vâng vâng phải con kia ba mãi rồi nên em mới Thế á? Nay vừa tầm hết anh đi em thế này là để và cái dấu kẻ này nó mất cái điên.
thật. Ra xấu thế. Bố bao nhiêu chị ạ? Bố to lắm. Mới đâu chứ em thấy chắc là con lầm mới to rồi. Đã to này như rồi. Hả? Không. Đúng rồi, cái ba có 2 cái 7. Lại có 3.000, nó có 3.000 không? Giá quá tổng lại cũng có 3.000 nữa ấy. Thế thì cho con một nút ra lốt vào đây. Giá thế mà không đi hộ tên phố của văn đời.
2 thì cháu cứ dậy và để ôn. Mua gì cho đói. Mẹ ăn gì ấy? Mẹ không có tỏi gì không? Ăn rẻ. Vâng. Ăn sáng chưa? Để con vào cái con mua đồ ăn sáng mua cả thể đó. Rồi mẹ ăn rồi, con ăn chưa? Đến giờ vào mua cả cho hoa nữa. Rồi thì con mua 2 đứa ăn đi, mẹ ăn rồi. Mẹ ăn rồi đi. Ừ. Thế quên bảo để về con mua cho ông. Mẹ ăn rồi. Mẹ ăn rồi đi. Ừ. Vâng. Mua 2 đứa ăn. Vâng. Xong mẹ cứ ở nhà trước con về ông cho chuyện con nó này. Ừ. Chuyện gì mà lại nói là tính về nói chuyện với mình, chuyện gì nghiêm trọng, không ra lại làm sao nữa.
nhiều anh ấy. Chưa hay xong à? Chưa, đã xong rồi. Ốc thì nhiều thế. Có biển rồng á. Rồng này biết đòi sai thì ăn. Sáng rồi. Sáng rồi. Có cái gì? Sao? Tuần em mua pháo mình rồi. Anh chuẩn bị cái sấy mình đây. Em ngủ dậy nhớ ăn sáng nhé. Đồ ăn anh vừa mua nhớ phải ăn hết nhé. Anh đi công chuyện một lát anh về. Xem cái mình vừa mua ở đây.
đây. Mỏi quá. Thì bưng mà kia ăn vậy. Chuẩn mua nhiều thế này ăn sao hết được. Tuấn không biết ăn chưa nhỉ?
thì điện cho anh Tuấn xem anh ấy ăn chưa. Sợ anh đi làm sớm không ăn. Alo, anh Tuấn à? Thế anh sáng anh mua đồ ăn sáng cho em hả? Anh luôn để ở ba anh một tay. Em vừa dậy xong. Anh sẽ ăn chưa? Em cũng đang ăn anh ạ. Thế anh ăn chưa? Ăn rồi. Ăn hết đi nhá. Để xong ăn hết đi không phải. Vâng. Anh mua nhiều thế em tưởng anh chưa ăn nên lại bảo điện anh để em phần anh ý. Anh ăn rồi, không ăn. Vâng. Anh ở trên trên có gì em làm trên trên tí xong đã xuống có gì lên trên đấy. Vâng. Cứ ăn đi nhá. Vâng, chào anh nhé. Rồi. Ăn nhiều quá, ăn không hết. Ngon quá. Alo Mạnh à? Vừa em gửi cho anh cái công văn bản này, anh ký rồi nhé. Lúc nào qua nhà anh lấy nhé. Anh vừa ký rồi đấy nha. Ok. Không phải sửa gì đâu, cứ thế thôi nhé. Ok. Con vừa bảo mẹ bảo có chuyện gì? Mẹ có cái chuyện này em muốn nói với mẹ.
Hôm nọ con mới đi khám bác sĩ, đi siêu âm thì bác sĩ bảo là em bé bị đau. Đau. Vâng. Đau có nghĩa là nó không được bình thường. Vâng, đúng rồi. Thiếu năng, kiểu như thiếu năng trí tuệ ấy. Nhưng mà em mới đi khám một chỗ thôi. Và cái hôm đấy mới lên lấy siêu âm thì bác sĩ nó đang chuẩn đoán là bị như thế. Bác sĩ nó đưa lời khuyên là phải để thai nó lớn thêm tí nữa thì đi xét nghiệm thì mới biết được chính xác. Nhưng giờ bác sĩ đang dự đoán khoảng tầm 7-80% rồi. Mong mãi có đứa cháu để bầu tí vào Còn là mới này đang đau hết đầu thì vấn đề đấy. Thế qua đấy nào, sức khỏe hôm nay thế nào? Sức khỏe thì vẫn bình thường thôi nhưng mà vẫn đi làm các thứ. Nhưng lại suy nghĩ thế lại ốm. Thì suy nghĩ em thấy cũng chán. Thế nhưng mà thôi mình cũng phải đi khám mấy chỗ còn. Một chỗ có khi lại không đúng đâu. Và thì con cũng biết thế. Đưa qua đi khám mấy chỗ đi xem nào. Thì đang tính để một tháng nữa công việc con nó ổn cái con đưa lên trên thành phố kia và bệnh viện to khám cho nó xem. Đi lên cái bệnh viện lớn ấy mà khám cho nó chuẩn như đầy người khám ở bên dưới này nó bảo thế, nhưng mà đi lên tuyến trên khám nó lại bảo không phải. Mình cứ đi mấy chỗ cho chắc chắn. Mà con điện cho con bạn con rồi, bạn con bảo bây giờ y học phát triển, các bác sĩ đây mà đã dự đoán như thế thì tỷ lệ chuẩn của nó là chuẩn lắm, không ấy đâu. Bây giờ thế con cứ phải động viên ra cho nó không có cái suy nghĩ là thì nó ốm ấy. Vâng. Rồi thu xếp công việc rồi đưa nó đi khám lại chỗ khác đi xem thế nào. Vâng. Rồi giờ mà thế lại cứ suy nghĩ rồi ốm ra đấy là khổ. Còn hôm nay con cũng đau hết đầu, không dám nói với Hoa, sợ Hoa phải lo lắng, vẫn động viên suốt. Thế bảo là nếu như khổ mẹ cứ mong mãi là đã tưởng là được đứa cháu thì phấn khởi, được đứa cháu ở nhà bồng bế cho vui. Thế này cũng khổ. Nếu bị thế thật thì ra nào nhỉ? Nếu mà bị như thế thật thì phải cho ra chứ, nam em để nó ra thì cũng khổ thân nó đau rồi nó ngẩn ngơ, nó không biết gì ấy. Thì đẻ ra thì khổ chứ hết là khổ nó. Thế giờ mà đang đắn đo suy nghĩ nếu mà phải bị như thế thật thì không biết phải làm thế nào. Con thưa cố gắng động viên Hoa. Bây giờ bảo là đi làm thì đi làm ít thôi. Vâng. Giữ gìn sức khỏe để xong rồi thu xếp công việc mà đưa Hoa đi khám đi xem thế nào. Vâng. Rồi chuyện gì sẽ có cách giải quyết, không có lo gì, bảo không có phải suy nghĩ gì quá. Vâng, mới con bảo về thế này xong nếu mà như nào thì có gì mẹ bảo Hoa là nếu mà con cứ bận công việc ấy thì bảo Hoa về trên này mẹ chăm sóc cho.
Thì con bảo rồi nhưng mà cứ kêu là ngại mẹ, sợ không muốn làm phiền đến mẹ. Ngại gì? Nhưng không phải ngại gì cả, mẹ con hòa hợp bình đẳng rồi, không có ngại gì cả. Thế thì con bảo. Giờ ở dưới đấy con cứ đi làm suốt ngày ấy. Đưa ra đấy nhá. Vâng. Con đi làm thì ra mẹ bóc nó giỏi nhé. Vâng, vâng, vâng. Giờ nó mình xử lý cái này như nào? Sao mà xuống khổ thế? Bao nhiêu chuyện không hay xảy ra thì may mà mẹ hiểu, thấu hiểu cho, thông cảm cho không. Kể mà ba biết được tấm lòng của mẹ này. Giờ ăn sáng các thứ xong chưa nhỉ? Con của con được nghỉ ăn tập điều mong muốn nhiều chuyện rất là không biết làm thế nào mong lúc này là không biết phải làm nào bây giờ.
thì là như cái đấy là phải tầm trên 6 tháng mới phát hiện được chuẩn 100% à? Cái xét nghiệm chọc vối á. Hôm nọ anh đi siêu âm thì bác sĩ bảo là 7-80% bị đau. Muốn chắc chắn phải như thế. Anh tìm hiểu người ta bảo là bây giờ như thế giữ lại nay mai đẻ ra thì con cũng khổ nuôi nấng nó. Thì anh đang phân vân, anh chưa biết là thế nào. Cảm ơn em nhé. Chào em. Công trình như này không biết như làm xong chưa. Anh nghe Thành ơi. Anh đây. Thì có một cái thì sắp xong rồi, có một cái nữa thì bây giờ đang bắt đầu vào hoàn thiện, anh đang cho lát với lại cho chát thôi. Còn cái kia đang sơn chắc là sắp xong rồi. Đợt này cái bản nó nhiều công trình quá, anh phải chia người ra nên là nó cũng đang hơi thiếu một tí. Được. Thế có gì không? Rồi ok, nếu mà cần gì hỗ trợ anh bảo nhé. Thì ok anh nhé. Công việc thì có thời gian để điều hòa đi. Đang ăn nước anh. Mấy nhà thuốc hả? Cháu chúng là Nhưng ngồi đây ăn nước anh. vâng. Bây giờ ngồi đây. Nhưng mà ở đây để nó đi tính nước. Vâng. Vừa nãy chỉ hết rồi mẹ. Có rồi. Không biết là gì. Viên cố gắng. Với người thân gì? Lên đấy ngồi có việc tí. Không có gì đâu, lên đấy ngồi đơn giản tí. Uống nước đi anh. Sợ uống không? Không phải uống. Có chuyện gì nói nghe cứ nói. Nãy bác vừa nghe Tuấn nói chuyện với con nó đi khám thì nó bảo bị đau. Em bé bị đau. Cháu bảo là cũng đang định nói về chuyện với bác nhưng mà anh Tuấn đã nói rồi. Đấy Tuấn nó nói chuyện bác buồn quá nhưng mà tôi làm nào được. Tôi cố gắng nhất, không phải buồn. Để nào Tuấn nó thu xếp công việc thôi, nó đưa đi khám lại chỗ khác thành nào. Nhớ đâu đã không phải anh may. Và cháu cũng mong là thế. Cứ phải khám mấy chỗ, 2-3 chỗ vào xem có đúng như thế không. Không người đời trường hợp mà khám một chỗ bác thấy người ta phải chuyển bảo là có đứa khám một chỗ nên nó bảo thế nhưng đi khám chỗ khác nó phải bảo không phải. Nên là mình cứ yên tâm, không phải suy nghĩ để hôm nào Tuấn cái công việc nó đi khám lại con nào. Thì
không phải suy nghĩ nhiều lại ốm lại khổ nữa. Bác có buồn không? Bác buồn lắm, Tuấn lại nó nói chuyện là bác buồn lắm, bác bảo là mong mãn được đứa cháu để bồng bế cho nó vui cửa với nhà mà giờ thế này bác buồn lắm. Bác ơi, cháu xin lỗi bác. Thôi có gì đâu mà phải xin lỗi luôn. Đây là nó là cái số phận rồi, không tránh được bạn. Nên là mình cứ vui vẻ cố gắng lên, không phải suy nghĩ nhiều. Em làm gì có lỗi đâu phải xin lỗi. Ai muốn như thế đâu. Con không muốn thế mà bác không muốn thế. Bây giờ cái số phận nó như thế rồi thì không làm thế nào. Tôi cứ cố gắng. Để anh giải quyết những công việc này xong thì anh đưa em đi khám đấy. Bây giờ cứ không phải suy nghĩ gì nhiều, cứ bình thường. Bác ơi, vừa nãy cháu cũng lên đây ấy. Mà cháu cũng thấy bác và anh Tuấn nói chuyện nhưng cháu không dám vào nên là cháu vui về. Thế mà Xong vào. thế thì là cứ vào đây mấy bác mấy Tuấn lại không vào lại về. Cháu cùng lúc cháu vào nhưng mà thấy bác và anh Tuấn đang nói chuyện cháu cũng thôi, bảo thôi cháu đi về. Tôi cố gắng lên nhé. Cháu cảm ơn bác với anh ấy. Lúc nào cũng đối xử tốt với cháu. Không có chuyện gì, không có vấn đề gì, không phải cảm ơn. Đấy, chỗ này người nhà với nhau làm sao phải cảm ơn, không cái đấy không phải cảm ơn. Thôi cứ cố gắng lên, không phải suy nghĩ gì nhé. Bác với anh Tuấn đối xử tốt cháu lắm. Thì bây giờ mình là người cứ coi như là người một nhà rồi, không phải suy nghĩ gì nhiều về cái chuyện đấy nhá.